Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 23 tháng 11 năm 2008. Chúng ta đang ở tại chùa Tử Nghiêm Xóm Mới trong khóa an cư Kết Đông. Hôm nay trong giờ pháp đàm, chúng ta hãy chia sẻ với nhau cái phương pháp thực tập của chúng ta. Chúng ta thực tập thở như thế nào? Chúng ta thực tập đi như thế nào? Chúng ta thực tập chấp tác như thế nào? Và chúng ta thực tập đối xử với những cái tâm hành khó chịu của chúng ta như thế nào? Trước hết là chúng ta chia sẻ về cái phương pháp thực tập đi và thở. Trong nhóm pháp đàm phải có những người đã thực tập lâu để cho những người khác được nghe kinh nghiệm của những người đó. Trước hết chúng ta hãy chia sẻ những kinh nghiệm của chúng ta về thiền đi. Mỗi người sẽ nói cho những người khác nghe mình đi như thế nào trong đời sống hàng ngày. Mình sử dụng những bài kệ nào. Và mình thở như thế nào trong khi mình ngồi, trong khi mình lái xe, trong khi mình nấu cơm hay rửa bát. Tại vì bước chân và hơi thở là hai cái phương tiện rất là hữu hiệu để chúng ta có thể nắm được cái thân và cái tâm của chúng ta. Hai cái phương tiện rất là hữu hiệu để đưa chúng ta về với giây phút hiện tại. Với hơi thở có chánh niệm, với bước chân có chánh niệm, thì chúng ta có thể đem tâm trở về với thân. Và khi mà tâm và thân nó hợp nhất rồi đó, thì chúng ta thật sự có mặt trong giây phút hiện tại. Và chúng ta mới có chủ quyền trên cái thân và trên cái tâm của chúng ta. Còn nếu không thì chúng ta bị kéo đi, rong ruổi trong đời sống hàng ngày. Chúng ta bị chìm đắm
Nhiều khi mình đang ngồi đó nhưng kỳ thực mình đang chìm. Nhiều khi mình đang ngồi trong tâm thân nhưng mà mình đang chìm trong những cái lo lắng, những sầu khổ, những tưởng nhớ của mình. Mình đang chìm và mình đang trôi lăn. Mình để cho mình bị kéo theo bởi những cái suy tư, bởi những cái lo lắng, bởi những cái buồn khổ, bởi cái tập khí, thói quen. Và trong khi mình chìm đắm hay là mình bị trôi lăn như vậy thì mình không có chủ quyền, không có cái chủ quyền trên thân và trên tâm. Mình không có một chút tự do nào hết. Thật ra thì mình có thể có chủ quyền, nhưng mà mình không biết sử dụng cái chủ quyền đó. Ví dụ mình là một ông vua, nhưng mình không có biết sử dụng cái quyền làm vua. Mình để cho tất cả những người khác họ muốn làm gì thì làm. Vậy cho nên vương quốc của mình nó lâm vào một tình trạng bê bối. Thì cái bản thân của mình nó cũng vậy. Nó là một cái loại vương quốc. Và đất đai của vương quốc đó nó khá rộng. Nó gồm có sắc, có thọ, có tưởng, có hành, có thức. Nó gồm có thân, có tâm. Nhưng mà mình không có chủ quyền ở trên cái lãnh thổ đó. Và mình để cho thân, cho cảm thọ, cho cảm xúc, cho tri giác nó bị lôi kéo theo những cái thói quen, những cái tập khí. Và mình bị trầm luân. Cho nên mình là một ông vua do mình không có chủ quyền trên cái lãnh thổ của mình. Thì khi mà mình dùng hơi thở, dùng bước chân để trở về với bản thân của mình, khiến cho thân tâm hợp nhất, mình có mặt trong giây phút hiện tại là bắt đầu mình có chủ quyền. Mình đi tại vì muốn đi chứ không phải bị kéo đi. Mình thở là tại mình muốn thở. Mình nói tại vì mình muốn nói chứ không phải là nó xui đẩy mình nói. Mình nghe là tại muốn nghe. Thì như vậy là mình khôi phục cái chủ quyền. Và mình làm lớn hơn cái chủ quyền. Ở trong triết học nó có danh từ ý chí tự do. Tiếng Anh gọi là free will. Tiếng Pháp là le libre arbitre. Thì trong triết học người ta đặt vấn đề là có ý chí tự do hay không. Có những thuyết nói rằng không có ý chí tự do. Có những lý thuyết nói rằng có ý chí tự do. Trong đạo Bụt đó, thì biết rằng là nếu mà mình có chánh niệm thì bắt đầu mình có chủ quyền, mình có tự do. Mình có tự do nói những điều mà mình muốn nói. Mình có tự do làm những cái điều mà mình muốn làm. Nhưng mà cái tự do đó nó có giới hạn. Nó có giới hạn. Tại vì trong mình cũng có nhiều cái thói quen, tập khí kéo mình đi. Thành ra mình là người mới tu. Tuy là mình có tự do, nhưng cái tự do đó còn ít.
Và nếu mà cái chánh niệm và chánh định của mình lớn lên thì tự do mình cũng lớn lên. Mình có chút cái tự do, nhưng mà cái giới hạn của tự do đó, cái tự do đó nó có giới hạn. Cái marge de manœuvre nó còn hẹp, nhưng mà nó có. Và nếu mình thực tập thì càng ngày cái giới hạn của tự do đó nó càng lớn lên. Và lúc đó mình có thể đi như một người tự do, ngồi như một người tự do, nói như một người tự do, làm việc như một người tự do, ăn cơm, uống trà như một người tự do. Và cái hạnh phúc nó càng ngày càng lớn. Cho nên mỗi người trong chúng ta phải biết thực tập để càng ngày càng có tự do. Tự do đó không phải thầy cho mình, buộc cho mình, hay là xã hội cho mình. Tự do đó mình phải tranh đấu mới có được, mình phải thực tập mới có được. Tự do để không bị chìm đắm, tự do để không bị trôi lăn, trầm luân. Trên Công Sơn có bài Vết lăn trầm. Trầm tức là chìm xuống, lăn là trôi đi. Thầy có rất nhiều hạnh phúc nhờ thực tập thiền thở và thiền đi. Và thường thầy sử dụng những cái bài kệ. Nhưng mà lâu lâu thì thầy lại thay đổi những cái bài kệ. Có một giai đoạn thầy dùng cái bài kệ Nương Tựa A Di Đà trong bản môn màu nhiệm. Trong khóa tu Anh Quốc cách đây 6-7 năm thì thầy sử dụng bài đó rất nhiều. Có khi thầy sử dụng đây là tịnh độ là đây. Và cái bài mà thầy sử dụng nhiều nhất trong quá khứ là bài Quay Về Nương Tựa Hai Đạo Thực Thân, sử dụng hàng mấy chục năm. Thì mình bước đi, mình phối hợp hơi thở và bước chân, và mình bước theo cái nhịp của từng câu kệ. Và mình phải sắp đặt như thế nào để những cái bài kệ đó nó đi đúng với là cái bước chân của mình. Có khi hơi thở vào mình thở 3 bước hoặc 2 bước. Có khi hơi thở ra mình thở 4 bước hoặc 5 bước. Hơi thở ra thường là nó dài hơn hơi thở vào. Và có khi hơi thở ra và hơi thở vào nó bằng nhau. Như là bài Quay Về Nương Tựa thì khi mà thầy bước chậm thì khi thở vào thì thầy bước 2 bước là quay về, và thở ra thì mình nhầm chữ nương tựa, quay về nương tựa, rồi hải đảo từ thân.
có khi mình bước 3 bước trong hơi thở vào, 3 bước trong hơi thở ra thì thầy đổi lại con quay về và nương tựa. Quay về nương tựa nó thành ra con quay về và nương tựa. Cũng cái ý đó, thêm chữ thôi. Vì vậy cho nên thầy có cái bảng hai chữ và bảng 3 chữ. Bảng 3 chữ là con quay về và nương tựa nơi hải đảo của tự thân. Chánh niệm ấy chính là một đang soi sáng khắp xa gần. Hơi thở này là chánh pháp đang bảo hộ thân và tâm. Năm ân nọ là tăng thân đang phối hợp rất tinh cần. Con thở vào, con thở ra là bông hoa con tươi mát, là đỉnh núi con vững vàng, là nước tĩnh con lặng chiếu, là không gian con thanh thản. Thành ra nó có cái bài quay về nương tựa 4 chữ và cái bài nương tựa 6 chữ do mình đặt ra thôi, để cho nó phối hợp. Thì bài nào, bài kệ nào mình cũng có thể biến chế như vậy hết, kể cả bài nương tựa A Di Đà trong bản 4 màu nhiệm. Trong khi mà làm thiền chạy thì mình có thể khi thở vào mình chạy 4 bước, quay về nương tựa, thở ra hải đảo tự thân. Thành luôn luôn mình có thể áp dụng cái phối hợp cái hơi thở bước chân và cái bài kệ. Và cái bài kệ đó nó giúp cho mình kéo dài, duy trì được cái định của mình. Mình bám lấy bài kệ, bám lấy hơi thở, bám lấy bước chân. Và trong khi mình chạy bộ như vậy, mình có định. Và trong khi mình chạy bộ hay mình đi bộ thì mình làm sao để có hạnh phúc. Cũng như trong khi mình tập những động tác chánh niệm hay tập khí công là phải cảm thấy có hạnh phúc trong khi làm cái đó thì mới hay. Rồi có một sư cô bị bắt bỏ tù thì đi thiền hành ở trong cái phòng rất là nhỏ hẹp. Bây giờ mình đâu có bị bắt bỏ tù gì đâu, không gian mình rất thanh thang, thành ra mình đi thiền hành, mình chạy bộ rất là hạnh phúc. Cái bài để buộc thở, để buộc đi rất là hay. Và thầy thực tập bài đó hay lắm, nhiều lắm. Thầy cũng rất thích cái bài buộc đang tản bộ, buộc đang rong chơi, buộc đang hạnh phúc, buộc đang thánh thời. Buộc là mình đó, mình để buộc đi, mình thấy buộc đang tản bộ, buộc đang rong chơi, buộc đang hạnh phúc, buộc đang thánh thời. Rồi một hồi mình chuyển lại, con đang tản bộ, con đang rong chơi, con thua gì buộc hết.
con đang hạnh phúc, con đang thảnh thơi. Rồi hồi mình đi cho mẹ, mình thấy hai chân của mình là hai chân của mẹ. Mẹ đang tản bộ, mẹ đang rong chơi, mẹ đang hạnh phúc, mẹ đang thảnh thơi. Mình đi cho ba, ba đang tản bộ này, ba đang rong chơi, ba đang hạnh phúc, ba đang thảnh thơi. Mình thấy rõ ràng ba đang đi, ba hạnh phúc. Mình đi cho ba, ba đang đi cho mình. Rồi mình đi cho thầy, thầy đang tản bộ, thầy đang rong chơi, thầy đang hạnh phúc, thầy đang thảnh thơi. Rồi đi cho đệ tử, con đang tản bộ, con đang rong chơi, con đang hạnh phúc, con đang thảnh thơi. Thành ra mình thấy tất cả những người đó đều là mình, có trong mình và cũng đang thực tập. Rất là dễ, rất là hay. Ở bên Ấn Độ, thầy thực tập bài đó nhiều lắm. Bột đang nằm võng, bột đang thảnh thơi, bột đang hạnh phúc, bột đang rong chơi. Con đang nằm võng, con đang rong chơi, con đang hạnh phúc, con đang thảnh thơi. Và khi mình thực tập như vậy thì mình đem hết cái tâm trở về với cái thân trong giây phút hiện tại. Và mình thấy sự sống mầu nhiệm, mình thấy tịnh độ hiện tiền, mình thấy hạnh phúc đang có mặt trong giây phút hiện tại. Mình không có đi tìm hạnh phúc trong tương lai. Thì trong cái nhóm pháp làm của mình thì mình phải để mỗi người nói ra cái cách thực tập của người đó. Người đó thực tập đi làm sao, người đó thực tập thở làm sao. Có thể có người nói ít, có người nói nhiều. Nhưng mà khi mình nghe những người xung quanh nói thì mình suy nghĩ lại. Có thể cái pháp môn mà mình thực tập trong cái thở, trong cái ngồi, nó đã hay chưa? Nó đem lại cho mình đủ hạnh phúc chưa? Thì chúng ta phải biết sử dụng cái hơi thở và cái bước chân để nắm lấy cái thân tâm, có được chút chủ quyền, chứ đừng có để cho trôi lăn. Và khóa tu mùa đông của chúng ta là một cơ hội lớn để chúng ta tập làm chuyện đó. Tại vì khi có tăng thân chung quanh đó, người nào cũng làm chuyện đó hết, thì mình làm chuyện đó trở thành ra chuyện rất là tự nhiên, rất là dễ dàng. Tất cả đều đang đi trong chánh niệm, đang ăn trú trong hiện tại. Không có lý mình rong rối một mình, trôi lăn một mình, xấu hổ, ngon không được. Và mình phải cương quyết tìm cái hạnh phúc của mình ngay trong giây phút hiện tại. Nếu mà trong 3 tháng này, trong đời sống hàng ngày mà tôi không có thấy được hạnh phúc, tìm được hạnh phúc, thì bao giờ tôi mới tìm được hạnh phúc nữa? Tôi có thầy, tôi có tăng thân, tôi có năng lượng tập thể để nâng đỡ tôi có được hướng dẫn. Mà nếu tôi không có hạnh phúc bây giờ, thì thử hỏi bao giờ tôi mới có hạnh phúc? Phải thách thức mình như vậy. Phải tìm được hạnh phúc trong giây phút hiện tại. Và cái giáo lý thực tập của làm bài nó được tập trung vào giây phút hiện tại. Nếu anh muốn đi tìm Bụt hay tìm Chúa,
Anh muốn đi tìm thiên quốc hay là niết bàn hay là tịnh độ, anh phải tìm ngay trong giây phút hiện tại. Nếu anh muốn đi tìm an lạc và hạnh phúc, anh cũng phải đi tìm trong hiện tại. Nếu anh muốn đi tìm sức khỏe thì anh cũng phải đi tìm trong hiện tại, dầu anh đang có bệnh. Và khi mà anh dừng được nơi hiện tại, anh biết thở, biết đi, thì tự nhiên cái bệnh của anh sẽ bắt đầu nhẹ nhẹ. Thì đó là sức khỏe rồi. Nếu anh lo lắng thì sức khỏe của anh nó càng tệ. Và nếu anh biết trở về giây phút hiện tại để tiếp xúc với những cái màu nhiệm của giây phút hiện tại, thì thân tâm của anh nó thừa hưởng được những cái yếu tố tươi mát, lành mạnh mà nuôi dưỡng của tăng thân, của hiện tại, thì sức khỏe của anh nó sẽ đỡ hơn. Vì vậy cho nên anh phải tìm sức khỏe ở trong giây phút hiện tại. Đừng có treo cái hy vọng của mình ở trong tương lai. Nếu anh muốn tìm hạnh phúc, chị muốn tìm hạnh phúc, thì chị hãy tìm trong hiện tại. Nếu trong hiện tại mà không thấy hạnh phúc thì sức mấy mà tương lai có hạnh phúc. Tôi gọi là hạnh phúc là bây giờ hoặc không bao giờ hết. Nếu sư cô không có hạnh phúc bây giờ thì Trường Đông xong sư cô cũng không có hạnh phúc. Có tên Giáo Thọ sư cô cũng không có hạnh phúc. Mà nếu có hạnh phúc rồi thì đâu cần Trường Đăng nữa, phải không? Hoặc là nói sanh sang tịnh độ thì mới có hạnh phúc. Thì sự thách đố là bây giờ không có hạnh phúc sức mấy mà bên đó, quan đó có hạnh phúc, quan đó rồi đòi bỏ đi nữa. Đức A Di Đà bye bye, tôi ở đây không có dễ chịu. Vậy cho nên phải hạnh phúc liền. Mà hạnh phúc liền thì là có tịnh độ liền, đâu cần phải đi qua bên đó nữa. Cho nên cái pháp môn của Làng Mai là tập trung vào giây phút hiện tại, là present centered. Và hiện pháp trú, hiện pháp tức là giây phút hiện tại, trú là ở, demeure dans l'instant présent, dwelling in the present moment. Và nếu mà chị không có an trú trong hiện tại, tìm hạnh phúc trong hiện tại, thì chị sẽ trôi lăn, tiếp tục trôi lăn, trầm luân. Mà trầm luân là cái chuyện không phải là chuyện sau này, trầm luân là chuyện đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Mình đang sống với tăng thân, mình đang được nghe thầy giảng, mình đang được nghe an cư, thì đó là hình thức thôi. Nếu mình không có thực tập thì mình cũng trôi lăn như thường, trầm luân như thường. Trầm luân là chuyện đang xảy ra chứ không phải là chuyện tương lai đâu. Và muốn hết trầm luân thì phải dừng lại, phải trở về với phút hiện tại. Và vì vậy cho nên hơi thở và bước chân chánh niệm nó là cái phao, nó giúp cho mình nổi lên, không có bị chìm xuống. Đó là cái neo giúp cho chiếc thuyền của mình không có trôi đi, nó đứng một chỗ. Là cái phao, cái neo. Thành ra sử dụng được cái hơi thở bước chân là mình có thể bắt đầu có chút quyền. Cho nên mà
nếu mà chúng ta không có nắm được hơi thở bước chân, chúng ta không có thành công được. Mà làm mai thì nắm cho được từng hơi thở, nắm cho được từng bước chân. Đó là cái sự thực tập căn bản. Khi đi, mình phải biết rằng chính mình đang đi, chứ không phải mình bị kéo đi. Khi thở, mình biết là chính mình đang thở, chứ không phải là bị kéo đi. Rồi khi mình phát ra một cái tư tưởng buồn giận, thì mình biết rằng đây là tư tưởng buồn giận. Tư tưởng buồn giận này sẽ không có lợi cho sức khỏe của mình, không có lợi cho hạnh phúc của mình. Thì như vậy là mình có chủ quyền. Không phải là không có tư tưởng buồn giận mới là có chủ quyền. Có tư tưởng buồn giận, nhưng mình biết rằng đây là tư tưởng buồn giận, là lúc đó mình có chủ quyền. Tại lúc đó có chánh niệm. Cho nên tôi xin đề nghị với đại chúng là trong những cái buổi pháp đàm kế tiếp sắp tới, là mình nên nói cho nhau nghe, biết cho nhau nghe là mình thực tập hơi thở bước chân như thế nào, và mình lắng nghe những người khác. Và vì thầy có thực tập hơi thở bước chân, cho nên thầy biết là thầy có thể làm chỗ nương tựa cho chúng trong mỗi ân cư. Thì mỗi chúng ta nếu mà có thực tập hơi thở và bước chân, thì chúng ta cũng làm chỗ nương tựa cho đại chúng. Và đó là cái pháp vật cúng dường lớn nhất mà chúng ta có thể dâng lên cho Tam Bảo. Trong đó có chúng. Phải có hạnh phúc trong khi uống trà. Phải có hạnh phúc trong khi chải răng. Chải răng như thế nào mà trong 2 phút, 3 phút chải răng mình phải có hạnh phúc. Đó là một sự thách thức. Trong khi đi tiểu, đi cầu cũng vậy. Đi tiểu, đi ta cầu sao cho nó thánh thơi, cho nó có hạnh phúc, đừng có bị lôi kéo. Trong khi luộc rau, trong khi sắp xếp thiền đường, phải làm như thế nào để có hạnh phúc trong lúc đó. Mình là người tu hay không phải là người tu là do chỗ đó. Tại ngoài đời người ta cũng làm những chuyện như vậy, nhưng mà trong khi làm những chuyện đó họ bị trôi lăn. Còn trong chùa thì trong khi làm những chuyện đó mình có tự chủ, có tự do. Hôm trước mình nói tới cái khổ. Và người xưa từng diễn tả cái khổ như là sanh, già, bệnh, chết. Muốn mà không có được là khổ.
thương mà phải xa nhau là khổ. Ghét mà phải cứ 24 giờ đồng hồ sống với nhau là khổ. Và nắm uẩn nó chống bán nhau là khổ. Thì đó là cái cách diễn tả khổ của ngày xưa. Thì nó có tính cách hình thức thôi, biểu trưng thôi. Cũng như nói ngày xưa tại sao Thái tử Siddhartha bỏ nhà đi xuất gia. Thì nói là tại vì đi ra 4 cửa thành gặp sanh lão bệnh tử, anh chán quá đi xuất gia. 25 tuổi đầu, 27 tuổi đầu rồi mà chưa biết sanh lão bệnh tử là cái gì, dở quá. Trong cái đó mình nghe nói là Siddhartha học rất là giỏi, biết và triết học rất là sâu sắc. Thành ra nói là khổ, tức là gặp sanh lão bệnh tử mà đi xuất gia mà thấy được khổ của đời, thì tức là nó, cái đó nó cũng đúng, nhưng mà nó sơ sài quá, nó có cách biểu tượng quá. Ở trong Đường Sơ Mây Trắng, thầy có nói là Siddhartha đi xuất gia vì thấy rằng trong dân chúng khổ mà trong triều đình cũng khổ, vua cha cũng khổ mà các vị đại thần cũng khổ. Tuy là họ có quyền hành, họ có địa vị, họ có danh vọng cũng khổ, mà vì họ khổ cho nên họ không có giúp được cho người dân nghèo đói bệnh tật, chia rẽ. Và cái sự giành giật quyền hành ở trong triều, cũng như là sự ganh tị trong triều, chính vua cha cũng không có khả năng giải quyết, và vua cha cũng bị trôi lăn. Và vì vậy cho nên Siddhartha thấy rõ ràng cái giải pháp chính trị nó không có đưa tới cái sự an vui cho mình và cho đất nước. Cho nên Siddhartha mới đi tìm một giải pháp khác. Thì trong Đường Sơ Mây Trắng là tác giả nói như vậy. Nó đúng với sự thực hơn là nói tại vì đi ra 4 có thành chơi rồi thấy có người già, người bệnh, người chết rồi đi xuất gia. Thì bây giờ cái cách mà nói về khổ đế thì phải nói nó hợp lý hơn. Trong khóa tu về Đạo Phật Dấn Thân tổ chức tại Hà Nội nhân lễ dịp lễ Phật Đản, thì thầy có đề nghị là trước hết mình phải nói những cái khổ đang thật có của mình ở trong thân và trong tâm. Ví dụ mình nói tới khổ thì mình nói là có những cái căng thẳng, tension, căng thẳng trong thân. Bây giờ gọi là những cái căng thẳng đưa tới những cái stress, nó để tới những cái đau nhức, nó là những cái khổ rất là thật. Đau nhức. Đó là những cái có thật. Và cũng ở Hà Nội thầy có đưa ra một vài cái khác. Lo lắng. Trong người mình có sự lo lắng. Anxiety. Biết mình lo cái gì mà cứ lo hoài, lo hết chuyện này tới chuyện khác. Mình là Nguyễn Thị Lo,
Lê Văn Sở. Đó là những cái khổ có thiệt ở trong người, phải không? Và những cái khổ có thiệt ở trong xã hội. Mỗi người chúng ta là một Trần Thị Lo, một Lê Văn Sở. Bạo động. Bạo động tức là năng lượng của cái sự giận hờn, muốn đập, muốn phá, muốn trừng phạt người kia, muốn làm cho người kia đau khổ tại vì người đó đã dám làm cho mình đau khổ. Bạo động. Và trong ta có năng lượng của bạo động, bực, tức, muốn phản ứng, muốn phá đổ, muốn đập, muốn trừng phạt. Thì trong ta nó có cái đó. Và trong xã hội có rất nhiều. Nó có khủng bố, và nó có chống khủng bố. Và khủng bố có bạo động ở trong đó. Mà chống khủng bố cũng có bạo động ở trong đó. Cái hồi đó thầy có, trong khi mà thăm viếng Nam Hàn để mà Hoàng Pháp, thì thầy có tham dự một cái diễn đàn hòa bình của một tổ chức liên tôn tổ chức. Hồi đó thì Iraq chưa bị xâm chiếm, nhưng mà nước Mỹ đã bắt đầu gửi những tàu chiến đi bao quanh cái vùng đó rồi. Và người ta biết rằng cuộc xâm chiếm Iraq có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Và thành phố Baghdad có thể bị bỏ bom, có thể bị vây bất cứ lúc nào. Thì trong cái buổi thuyết trình tại diễn đàn hòa bình đó, thầy nói rằng ví dụ mình là một người dân đang sống tại thành phố Baghdad, một người lớn, một trẻ em, và biết rằng có thể trong 24 giờ đồng hồ hoặc là trong vài giờ đồng hồ sẽ có bom rơi ở trên thành phố của mình. Thì tất cả mọi người ở trong thành phố đều sợ hãi và sống nơm nớp lo sợ, là không biết thành phố mình sẽ bị tấn công lúc nào và bom sẽ rơi trên đầu mình lúc nào, là tại vì Mỹ đang hăm dọa xâm chiếm Iraq. Thì dàn quân ra hăm dọa bỏ bom xâm chiếm là một hành động khủng bố. Nó là hành động khủng bố. Và nếu mà sống trong 24 giờ đồng hồ như vậy là sức khỏe của mình bị sút giảm rồi. Huống là sống đêm này sang đêm khác, tháng này sang tháng khác. Thì tuy là bom chưa rơi xuống, thành phố chưa bị bao vây và xâm chiếm, nhưng mà người ta đã bắt đầu khổ rồi vì lo lắng, vì sợ hãi. Thì cái đó là khủng bố. Khủng bố không phải là một bên, khủng bố là cả hai bên. Bạo động không phải là một bên, bạo động là hai bên. Và dân chúng phải trả một cái giá rất là đắt. Rồi những cái bệnh tâm thần nó có thể xảy ra là tại vì lo lắng và sợ hãi. Vì vậy cho nên bạo động là khổ.
cái hiện tượng gia đình đổ nát là broken family, là một cái khổ. Hiện bây giờ có nhiều gia đình không có lành lặn, nhiều gia đình trong đó vợ chồng, cha mẹ chống bắn nhau và những đứa con đang đau khổ. Thì những cái gia đình như vậy, tan vỡ như vậy, gia đình đổ vỡ như vậy có rất là nhiều ở trên thế giới. Đó là cái khổ. Ly dị. Ly dị. Có những cái nước mà cái tỷ số ly dị nó cao hơn 50%. Như ở Hà Lan. Đó là những cái khổ có thật. Và khi mà một gia đình cha mẹ ly dị thì các con sẽ đau khổ. Nó lớn lên có thể không thành người, không có niềm tin ở nơi cuộc sống lứa đôi. Tự tử. Tự tử. Ở Việt Nam hiện bây giờ vài chục giờ đồng hồ là có một người tự tử. Ở bên Pháp á, người trẻ tự tử rất nhiều. Mỗi năm có khoảng 12.000 người Pháp tự tử. 12.000 người trẻ Pháp á, tự tử. Mỗi ngày chừng 33 người. Và đó là những vấn đề có thật. Đó là cái khổ ở trong xã hội, trong con người. Chiến tranh. Chiến tranh. Khủng bố. Terrorism. Sự phá hoại của môi trường. Và cái sự hâm nóng của địa cầu. Đó, những cái đó là những cái khổ bây giờ đang có. Và mình phải gọi đúng tên của nó. Thì người thực tập là phải biết nhận diện và gọi tên của những cái khổ đang thật sự có mặt. Thành ra khổ đế là như vậy. Khổ đế tức là sự có mặt đích thực của cái khổ. Và đây là những cái khổ có thật. Cho nên khi mà mình hiểu lầm buộc, mình nói rằng là buộc nói khổ tức là cái gì cũng phải khổ hết. Hai cái nó rất là khác. Nói khổ đau đang có mặt và mình phải xử lý khổ đau là một chuyện khác. Mà nói rằng tất cả không cái gì không khổ là một chuyện khác. Hai cái đó. Cái bàn này á, nói là nó là vô thường thì rất là đúng. Tại vì nó cũng như thân xác mình, nó vô thường là đúng. Nói nó là vô ngã thì cũng rất là đúng. Tại nếu không có gỗ, không có thợ mộc thì làm sao có bàn vô ngã. Rồi nói cái bàn này khổ thì nghe không được.
Các bạn nó khổ không? Khổ là khi mà vô thường mình tưởng nó là thường, cho nên mình mới khổ. Khổ là khi mà nó vô ngã, mình tưởng nó là có ngã, cho nên mình mới khổ. Khổ là một cái thái độ, một cái sự đáp ứng của mình, chứ không phải là cái bản chất của sự vật. Khổ không phải là bản chất của sự vật. Mà những người nói tất cả là khổ là đi tìm khổ như là bản chất của vạn hữu. Không phải vậy. Khi mà nói hành khổ hay là hoại khổ là đi tìm bản chất của sự vật. Cho nên mình đừng có bị nhồi sọ bởi cái lối giáo dục đó. Cái đó là muốn chứng minh lời Bụt là đúng, nhưng mà Bụt đâu có muốn nói như vậy. Bụt chỉ muốn nói rằng có những khổ đau và mình phải đừng có chạy trốn khổ đau, mình phải nhận diện khổ đau đó để mà tìm cách giải quyết, có như vậy. Và vì vậy cho nên sau khi đã nói về cái sự thực thứ nhất thì Bụt nói tới cái sự thực thứ hai là khổ tập. The making of yobing. Phải nhìn vào trong cái khổ để tìm ra cái nguyên nhân của nó. Ví dụ căng thẳng, sự căng thẳng trong thân là tại sao căng thẳng? Tại đời sống của mình nó quá bận rộn, mình muốn làm nhiều chuyện quá, mình không có biết sống trong giây phút hiện tại, luôn luôn bị kéo về tương lai, không có mặt trong giây phút hiện tại để chăm sóc bản thân, để buông thư, để lấy ra những cái sự căng thẳng đó. Ví dụ một ngày làm việc thì có thể mình dồn chứa một ít căng thẳng, nhưng mà mình không biết cách buông thư, lấy ra sự căng thẳng đó, rồi mình đi ngủ. Đi ngủ ngày mai mình làm thêm một ngày nữa thì mình dồn chứa thêm sự căng thẳng. Và vì vậy cho nên sau nhiều ngày thì cái căng thẳng đó được dồn chứa. Rồi mình mua thuốc, mình đi bác sĩ, mình mua thuốc mình uống để cho nó bớt căng thẳng. Rồi từ cái sự căng thẳng đó nó sanh ra bệnh này, bệnh kia. Phần lớn các bệnh nó sinh ra là do sự căng thẳng. Do đó cho nên nhìn vào sự căng thẳng, nhìn vào cái khổ thì thấy cái khổ tập. Như vậy cho nên mình biết rằng là trong đời sống hàng ngày sống như thế nào để mỗi khi mình đi mình có buông thư, khi thở mình có buông thư, khi làm việc mình có buông thư, mình có thì giờ để ngồi, để đi thiền hành. Như vậy sự căng thẳng sẽ không bị dồn nén. Và mỗi bữa tối nếu mình thực tập buông thư thì mình đi ngủ sẽ ngon hơn. Rồi sự căng thẳng ngày hôm nay có một chút ít thôi, mình buông thư ra được, thì ngày mai có thể có một chút căng thẳng thì mình cũng buông thư nữa. Và cái căng thẳng nó không có bị dồn chứa ngày này sang ngày khác. Thì bây giờ có người trong xã hội, người nào cũng có nhiều căng thẳng. Thì đó là nhìn thấy cái sự thật. Cái sự thật về thứ hai là cái nếp sống của mình được tổ chức như thế nào mà để cho cái sự căng thẳng nó càng ngày nó càng lớn. Và đó là những cái có thực
đứng về đạo đức, những cái gọi là những sự thật về đạo đức, những cái gọi là moral facts, chứ không phải là những cái giả thiết. Những cái sự kiện có thật về đạo đức. Thì hết có khổ là phải có khổ tập. Cái gì cũng có nguyên nhân cả, và đây là cái luật nhân quả. Nó tìm ra được cái nguyên do nó đưa tới sự căng thẳng trong thân và trong tâm, thì mình mới biết cách tháo gỡ những cái căng thẳng trong thân và trong tâm đó, để tổ chức lại đời sống cho thông minh. Và mình biết rất rõ là cái pháp môn sử dụng hơi thở và bước chân đem mình trong giây phút hiện tại, sống trong giây phút hiện tại, không có lo lắng cho quá khứ, không có luôn luôn chạy về tương lai, thì lúc đó mình sẽ buông thư được rất nhiều căng thẳng. Ngoài ra mình còn có giờ ngồi thiền, giờ buông thư, giờ thiền hành, thì mình có thể đối xử được với cái sự căng thẳng ở trong con người của mình. Và khi mình tìm tới được một cái tăng thân tu tập, thì mình có một cơ hội để làm chuyện đó. Những cái khổ mà mình thấy, mình mới gọi tên đó, nó không có mặt một cách riêng biệt đâu. Cái này nó dính tới cái kia. Ví dụ như là cái chuyện bao đồng hay là gia đình đổ nát, nó cũng có dính líu tới cái căng thẳng. Nếu mình không có căng thẳng thì mình giải quyết vấn đề một cách nhẹ nhàng, mình bình tĩnh, mình không có nóng nảy, mình giải quyết được. Vì vậy cho nên tất cả những cái khổ đó nó tương tức với nhau. Và khi mình tìm ra được cái nguyên do của một cái, thì có thể mình tìm ra được cái nguyên do của tất cả các cái. Và thường thường không phải là chỉ có một nguyên do, nó có nhiều nguyên do.
Đây là một cái đề nghị mới. Có lẽ là từ trước đến nay chưa có thể nào nói tới. Khổ tập là cái nếp sống, cái lề lối sống, nó đưa tới khổ. The way of living that lead to suffering. Và mình mô phỏng theo cái sự thực thứ tư là đạo đế. Tại đạo đế là con đường. Đạo đế là con đường đi tới chỗ diệt khổ để có an lạc. Và tập đế là con đường đi tới đau khổ. Và tập đế coi như là con đường, một nếp sống. Một nếp sống không có chánh kiến, tức là tà kiến. Một nếp sống được dựa trên tà kiến. Ví dụ như tôi và con tôi là hai cái khác nhau. Mà không thấy được rằng tôi cũng là con tôi. Con tôi là sự tiếp nối của tôi. Thì cái thấy đó là cái thấy sai, gọi là tà kiến. Không có thấy được cái sự thật tương tức. Có cái nhìn phân biệt, nhị nguyên, kỳ thị. Cái hạnh phúc của nó không phải là hạnh phúc của mình. Cái khổ đau của nó không phải là cái khổ đau của mình. Trong khi sự thật cho biết rằng cái nó khổ đau thì mình khó mà có hạnh phúc. Tà kiến là không thấy được cái tính duyên sinh của vạn vật, không thấy được tính vô thường, vô ngã và tương tức của sự vật. Tại vì trong con đường bát chánh đạo, con đường đưa tới sự diệt khổ, nó có chánh kiến, nó có thấy chân chánh. Vậy thì trong cái tập đế, mình coi tập đế là một con đường, và cái nguyên do nó đưa tới là tà kiến. Một trong những nguyên do là tà kiến, nguyên do căn bản. Người Palestinian phải thấy rằng cái nỗi khổ niềm đau của người Do Thái là chính là nỗi khổ niềm đau của mình. Và người Do Thái cũng phải thấy như vậy. Thì tự nhiên có cái chánh kiến đó thì hai bên sẽ cộng tác với nhau, muốn cho hai bên đều có hạnh phúc. Cha và con cũng vậy. Người Mỹ với người Iraq cũng vậy. Người Hồi giáo với người Ấn Độ giáo cũng vậy. Thấy mình là tương tức, khổ đau của người kia cũng là khổ đau của mình. Thế cái đó là chánh kiến, mà đây không có chánh kiến, cho nên mới có những cái sợ hãi, bạo động, chiến tranh, khủng bố. Và mình suy nghĩ khi mà mình có tà kiến á, thì cái tư duy của mình nó sai lầm, gọi là tà tư duy. Tại vì đạo đức là gì? Đạo đức là
là khả năng có thể phân biệt được giữa cái chánh và cái tà. Right and wrong. Ở trong ngôn ngữ Việt Nam, chánh tức là nó đứng thẳng băng như vậy gọi là chánh. Right, nó đúng vào chữ right, upright. Còn khi mà nó là sai á, là tà là nó nghiêng. Như là ánh tà dương, nó nghiêng như vậy, tà là nó nghiêng như vậy. Chánh, tà, right, wrong. Nó sai sơ sơ, nó sai nhiều, nó sai quá nhiều, và cuối cùng nó upside down. Thành ra đạo đức, muốn có đạo đức phải có ý niệm về chánh và tà, đúng và sai. Và tà kiến là cái thấy sai lạc, là cái thủ phạm đầu của khổ đau. Cho nên Tổ Lâm Tế nói là người tu phải có chánh kiến, phải có kiến thức chân chánh. Mà chúng ta sẽ có cơ hội đi sâu vào thế nào là kiến thức chân chánh. Nếu cái thấy mà sai lạc thì cái suy tư của ta cũng là sai lạc, gọi là tà tư duy. Mà tà tư duy đã đưa tới cái sự lo sợ, lo lắng, sợ hãi và bạo động. Ví dụ mình nói nếu mình có giết nó trước thì nó sẽ giết mình. Vì vậy cho nên phải tìm cách giết nó trước. Cái đó gọi là tà tư duy. Trong khi người kia đâu có muốn giết mình gì đâu. Thành ra cái tà tư duy nó đưa tới sự sợ hãi, sự lo lắng và tới những hành động rất là sai lầm. Tà ngữ wrong speech, tà ngữ tức là không phải chánh ngữ. Tà nghiệp, wrong action. Tà nghiệp ngày xưa thường hay được diễn tả với ba cái là sát, đạo, dâm. Tà ngữ là vọng ngữ. Tới cái gì nữa nhắc thầy. Tà mạng. Tức là làm ăn không có chân chánh. Moyen d'existence injuste. Tức là mình làm ăn nhưng mà mình phá hoại môi trường, mình cướp đoạt cơ hội sinh sống của những người khác, mình phải nói dối, mình sản xuất ra những cái hàng hóa mà người khác tiêu dùng thì có hại cho họ. Sống trên những cái như vậy gọi là tà mạng.
wrong livelihood. Gì nữa nhắc thầy đi con. Tại vì tinh tấn à con? Siêng năng vô cùng, nhưng mà chạy theo danh lợi. Siêng năng hết sức. Ngày nào cũng coi tin. Tin coi thứ là cái cổ phần chứng khoán của mình nó lên hay là nó xuống, giá trị chứng khoán của mình nó lên hay nó xuống, lo lắng. Làm việc rất là nặng nhọc, làm việc cho đến nỗi dồn chứa bao nhiêu là căng thẳng, đau nhức trong người mà vẫn cứ làm. Bỏ quên cái tự thân của mình, bỏ quên gia đình mình, không có khả năng sống an lạc trong giây phút hiện tại. Bận rộn vô cùng, không có thời giờ để thở, để buông thư. Cái đó gọi là tà tinh tấn. Tà niệm với tà định phải không? Tà niệm tức là chỉ nhớ nghĩ tới cái chuyện đó thôi, chuyện nớ thôi, luôn luôn nghĩ tới cái chuyện đó thôi. Tức là làm sao mà thành công trong cái sự đối bắt được cái giàu sang, cái quyền hành, cái danh vọng và cái sắc dục. 4 cái. Sao nắm được cái đó, nắm được 4 cái đó. Và cả ngày, cả đêm chỉ tư tưởng, chỉ nghĩ tới chuyện đó thôi. Giàu sang, danh vọng, quyền lực và sắc dục, 4 cái là tà niệm. Không có biết là trời đang xanh, mây đang trắng, những màu nhiệm của sự sống đang có mặt cho mình. Tình độ đang có mặt, hạnh phúc có thể có mặt được trong giây phút hiện tại. Tức là không có chánh niệm, chỉ có tà niệm thôi. Không bao giờ có mặt trong giây phút hiện tại hết. Chỉ chạy theo, trôi lăn theo những cái đối tượng của dục thôi, gọi là tà niệm. Luôn luôn chỉ nghĩ tới chuyện đó thôi. Trong khi chánh niệm là khác. Chánh niệm là có mặt trong giây phút hiện tại, có mặt để cho tình độ, để cho hạnh phúc, để cho tình thương có mặt. Và tà định tức là chăm chú vào cái đó thôi, chăm chú vào những cái đó thôi. Cái đối tượng của định của mình không phải là vô thường, vô ngã, tân tức. Và đối tượng của cái định của mình là nó, không phải là mình. Nó rất là nguy hiểm, mình phải tiêu diệt nó.
thấy mình, thấy người kia là những cái thực thể thường còn bất biến. Tức là tập trung vào những cái không phải là chân lý, tập trung vào những cái tà lý. Thì khi mà niệm nó hùng hậu thì nó đưa tới định. Và nếu cái đối tượng của niệm là bốn cái đối tượng của dục á, thì cái đối tượng của định cũng là bốn đối tượng của dục. Tức là mình chỉ chú tâm vào bốn cái đó thôi. Làm sao để đạt được cái chức vụ đó, cái địa vị đó, cái quyền hành đó. Cũng như là đảng xã hội ở bên Pháp đang bầu đảng trưởng đó, thì những ứng cử viên để chỉ lo tới cái chuyện đó thôi. Làm sao mình được bầu làm đảng trưởng thì hoàn toàn mình chỉ nghĩ tới chuyện đó và mình chỉ định tâm vào chuyện đó, không có chuyện nào khác. Thế đó, lúc đó làm sao mà chăm sóc cho bản thân, chăm sóc cho người thương được. Thì khi mà cái định của mình nó có đối tượng là dục, tức là giàu sang, quyền lực, danh vọng và sắc dục ấy, thì là cái tâm mình chỉ chuyên chú vào cái đó thôi. Nó là một thứ định, nhưng mà đó là tà định. Và hễ là tà niệm và tà định thì nó đưa tới tà kiến. Và chính vì tà kiến cho nên mới có tà niệm và tà định. Nó nuôi nhau, tà kiến nó nuôi tà niệm, và tà niệm nó nuôi tà định, tà niệm nó nuôi tà kiến, nó đi vòng. Thành á, đây không phải là con đường bát chính mà gọi là con đường bát tà. Là tà đạo. Sở dĩ chúng ta có những khổ đau này là tại chúng ta đi trên con đường tà đạo, con đường tà, con đường của tà kiến, tà tư duy, tà ngữ, tà nghiệp, vân vân. Tức là cái tà đã nhiều hơn cái chính. Và có thể đây là lần đầu tiên mà mình cắt nghĩa cái sự thực thứ hai, mô phỏng theo cái sự thực thứ tư. Sự thực tư tức là bát chánh đạo, nó đưa tới hạnh phúc. Thì sự thực thứ hai là bát tà đạo, nó đưa tới khổ đau. Thì khi mà đi tìm nguyên do của những khổ đau được gọi tên, thì mình có thể thấy được những nguyên do đó nó nằm ở trong nếp sống hiện tại của mình. Nó dựa trên tà kiến, tà tư duy, tà ngữ, tà nghiệp, tà mình, tà tinh tấn, tà niệm, tà định. Con đường tà. Thì chúng ta mới nói tới nguyên tắc thôi. Nhưng mà phải có nguyên tắc trước, rồi mới đem ra áp dụng được. Và sự thực thứ ba là khổ tập diệt.
tức là sự chuyển hóa tiêu diệt của những cái nguyên do nó đưa tới khổ. Khổ là cái sự thật thứ hai. Thứ nhất, tập là sự thật thứ hai. Diệt là sự thật thứ ba. Diệt ở đây là sự vắng mặt, sự chuyển hóa. Vắng mặt của cái gì? Vắng mặt của cái nếp sống tà đạo này. Sự vắng mặt của tà kiến, tà tư duy, tà ngữ, vân vân, vốn là cái nguyên do đưa tới khổ. Mà sự vắng mặt của khổ, của tập, đồng thời cũng là sự vắng mặt của khổ. Hễ cắt đứt cái rễ rồi thì cây nó không còn sống. Cho nên sự vắng mặt ở đây, sự tiêu diệt ở đây là sự tiêu diệt của cái nguyên do, của gốc rễ. Và sự tiêu diệt của gốc rễ nó cũng có nghĩa là sự tiêu diệt của cành lá. Khổ tập diệt tức là sự chuyển hóa tiêu diệt của những gốc rễ khổ đau. Cái này là khổ, cái này là khổ tập, cái này là khổ tập diệt. Sự thực thứ ba là cái sự xác nhận có thể chuyển hóa được cái nếp sống này. Tức là chứng tỏ rằng chúng ta có tự do ý chí. Với chánh niệm, với chánh niệm, với chánh niệm, ta lấy ra khỏi tà niệm. Với chánh niệm, ta sẽ đi tới chánh định. Và với chánh niệm và chánh định, ta sẽ đạt tới chánh kiến. Và như vậy, sự thực thứ ba là xác định con người có tự do. Tức là theo Đức Thích Ca, thầy của chúng ta, là ý chí tự do là chuyện có thể có được. Và nó bắt đầu từ chánh niệm. Bắt đầu thì cái không gian để mình sử dụng cái tự do đó nó hơi nhỏ, hơi chật vật. Nhưng mà nó có cái không gian đó. Tại vì tất cả chúng ta ai cũng có khả năng uống trà trong chánh niệm, bước đi trong chánh niệm, thở trong chánh niệm. Và chính cái chánh niệm đó nó hùng hậu để đưa tới chánh định. Mà chánh niệm và chánh định hùng hậu thì nó phá vỡ tà kiến, nó đưa tới chánh kiến. Do đó cho nên trong đạo Phật rất là rõ ràng, con người có tự do ý chí. Và tự do ý chí bắt đầu từ chánh niệm. Và rất là cụ thể, chánh niệm như thế nào? Đây mới là nguyên tắc, là cần chánh niệm, chánh định thôi. Nhưng mà mình đi vào thực tế thì mình thấy rằng hơi thở, bước chân là những cái rất là cụ thể để mà chấn chỉnh, để mà thiết lập cái tự do, để làm cho cái tự do càng ngày càng lớn, để cho mình chấm dứt cái sự trôi lăn. Nếu không thì mình cứ trôi lăn mãi mãi, hoài hoài, dài dài. Và có thể đây là lần đầu tiên mà chúng ta nói rằng sự thực thứ ba ở trong tứ diệu đế là sự xác nhận con người có tự do ý chí. Đây là một cái nốt nhạc tích cực, vui tươi. Không có thể nói rằng đạo Phật là yếm thế, chán đời,
buông xuôi. Tại đây là một cái yếu tố rất là tích cực. Có những khổ đau, đó là một sự thật, nhưng mà có người có thể xóa bỏ khổ đau, chuyển hóa khổ đau là một sự thật khác, sự thật thứ ba. Và sự thật thứ ba nó được cụ thể hóa bằng sự thật thứ tư. Có sự thật thứ tư thì mình thấy rằng sự thật thứ ba nó có chân đứng. Sự thật thứ tư là khổ tập diệt đạo. Nên nhớ không có cái phết ở đây đâu, không có cái phết ở đâu đâu. Đó là một danh từ thôi. Khổ tập diệt đạo là một danh từ. Khổ là một danh từ, khổ tập là danh từ thứ hai, khổ tập diệt là danh từ thứ ba. Khổ tập diệt đạo là con đường đưa tới sự chuyển hóa những cái nguyên do, đưa tới sự tiêu diệt những nhân do, đưa tới cái khổ, và khổ tập diệt đạo. Cái sự thực thứ nhất là khổ, sự thực thứ hai là khổ tập, sự thực thứ ba là khổ tập diệt, và sự thực thứ tư là khổ tập diệt đạo. Đó là văn pháp tiến hóa. Văn pháp tiến hóa là như vậy. Còn nói khổ tập diệt đạo là nó tắt thôi. Nói cho đúng là sự thực nhất là khổ, sự thực hai là gốc rễ của sự khổ, sự thứ ba là sự tiêu diệt gốc rễ của sự khổ, sự thứ tư là con đường đưa đến sự tiêu diệt gốc rễ của sự khổ. Nói như vậy mới đúng. Còn nói khổ tập diệt đạo là nó tắt. Và chúng ta thấy rằng con đường bát chánh nó rất là rõ, rất là cụ thể. Và thực tập con đường bát chánh thì mình đã đạt tới cái tự do, và mình có thể nhổ được cái gốc rễ của khổ đau. Và vì vậy cho nên cái sự thực thứ tư đó, khổ tập diệt đạo, con đường bát chánh, nó làm cơ sở cho thực tập thứ ba. Nó chứng minh cho cái sự thực thứ ba là con người có ý chí tự do. Ý chí tự do ban đầu nó rất là nhỏ, nhưng mà nếu mình tập thì nó càng ngày càng lớn. Cái ví dụ mà thầy đưa ra nó giúp cho mình hiểu là có cái anh chàng đó, nó có cái tập khí, nó có cái thói quen, nó có cái lề lối hành xử quen thuộc. Mỗi khi anh chàng nghe một câu nói chọc tức, tứ tâm những hạt giống bực bội của anh chàng nổi giận thôi. Giống như mình khi mình quẹt cái diêm thì tự nhiên có lửa. Và hễ trong một buổi họp mà nếu có người nói câu đó thì anh ta phản ứng như vậy 100 lần là như vậy, không có khác. Và mỗi khi phản ứng như vậy thì người ta thấy anh ta không có làm chủ quyền được cái thân tâm của anh ta. Nhưng mà sau khi đó thì anh ta buồn, anh ta giận, anh ta buồn mình, anh ta giận mình. Tại sao? Mình biết là mình phản ứng như vậy là không có đẹp.
Mình đã tự căn dặn mình là đừng có phản ứng như vậy. Nhưng mà tới cái lúc đó nó tưới cái hạt giống đó, tự nhiên mình cũng phải làm như vậy thôi. Tại vì cái thói quen ngựa theo lối cũ. Con ngựa nó tự mình nó biết con đường cũ, nó tự về nhà. Con trâu cũng vậy. Một đồng nằm trên lưng trâu rồi trâu nó đưa về nhà, khỏi phải đưa trâu về nhà. Nó biết rồi, nó có thói quen rồi. Thành ra cái tập khí của mình cũng vậy. Thế khi nào mà người ta đồng tới hạt giống này thì tự nhiên mình phản ứng như vậy, không có khác. Thì là mình là nạn nhân của cái tập khí, của cái thói quen. Bây giờ chánh niệm nó xen vô. Có người bạn nói bữa nay tôi sẽ đi họp với anh và tôi sẽ cầm tay anh trong suốt buổi họp. Và khi mà người ta nói câu đó tới thì tôi sẽ siết bàn tay anh. Và khi mà tôi siết bàn tay anh thì anh biết rằng anh phải trở về với hơi thở. Anh thở vào cho sâu, ý thức được đây là hơi thở. Ta không để cho nó bùng nổ như vậy. Thở vào và thở ra, có tôi đây. Chánh niệm của anh còn yếu, nhưng mà có chánh niệm của tôi giúp cho anh. Tôi nắm tay anh rất là chặt. Trong khi tôi nắm tay anh chặt thì anh cứ thở vào thở ra. Anh cứ mỉm cười. Nó nói gì nó nói. Thì cái đó là cái sự can thiệp vào của chánh niệm. Và cái bữa đó anh không có nộ như là những bữa khác. Rất là lạ kỳ. Đó là sự can thiệp vào của chánh niệm. Chánh niệm anh ta còn yếu, không có đủ sức. Tại vì anh ta chưa tu. Thì anh cần một người khác giúp cho anh chánh niệm. Anh mượn đỡ cái chánh niệm của người khác. Nhưng mà làm như vậy vài ba hôm, vài ba lần thì tự nhiên anh có khả năng, đủ khả năng chánh niệm. Và có một buổi họp sau đó anh nói tôi một mình được. Anh khỏi cần đi theo, anh khỏi cần bóp cái tay tay tôi. Tôi lấy tay mặt tôi bóp tay trái. Và rốt cuộc là anh không có nổ. Và anh đi tới. Và cái không gian tự do của anh càng ngày càng lớn. Và điều đó nó chứng tỏ rằng là có tự do ý chí. Mà tự do ý chí là do đâu? Câu trả lời là chánh niệm. Đó là cái đầu dây mối nhợ. Mình nắm lấy cái đó, từ từ mình sẽ có tự do. Và 4 cái sự thật này cũng như là 8 cái sự hành trì này có đường. Là do cái kinh nghiệm sống, do cái kinh nghiệm tu tập mà nó đi ra. Chứ không phải là do một cái đấng thượng đế ban truyền. Ban truyền xuống. Nó không phải là do một cái quốc hội, một cái hạ viện hay là thượng viện đưa ra, mà là do cái kinh nghiệm sống của một người. Một người đã sử dụng được chánh niệm để đi tới chánh định và cuối cùng đạt được chánh kiến và tìm thấy được con đường cho chính mình và đem những cái gì mình thấy để chia sẻ với những người khác. Đó là trường hợp của Gautama Sakya. Và 4 sự thật cũng như là con đường chánh đạo, sự thật thứ tư là những cái sự kiện đạo đức, những cái moral fact mà có thể được chấp nhận bởi bất cứ ai. Anh là Phật tử, anh không phải là Phật tử, thì đây cũng vẫn là sự thật. Anh tin vào
Chúa hay là không tin vào Chúa, thì đây cũng vẫn là sự thật. Và ngay trong cái bài thuyết pháp đầu tiên của mình, Bồ Thích Ca đã đặt ra nền tảng của một nền đạo đức, một con đường đi. Và đây là một cái gì rất là thiết thực. Thiết thực là tại vì nó đưa mình về với cái thực trạng. Trong thực trạng này nó có những đau khổ. Và quán chiếu sự đau khổ, quán chiếu ngay từ trong bản chất của đau khổ, thì mình tìm thấy được con đường. Mình dựa trên cái thấy về nhân quả và mình tìm ra được con đường. Và con đường đó có khả năng chuyển hóa được khổ đau. Và vì vậy cho nên cái nền đạo đức này nó có tính cách thực dụng. Ở bên Mỹ có một cái triết học, một nền triết học gọi là pragmatism, là thực dụng chủ nghĩa. Nói rằng sự thực là cái gì nó có ích lợi. Nó có lợi ích cho mình. Và cái sự thực đó không phải là chỉ để suy nghĩ tới. Cái sự thực đó là phải đem ra áp dụng. Và khi áp dụng thì có kết quả. La vérité est quelque chose qui paie. Tức là trả tiền cho mình, có ích lợi. Sự thực là cái gì hữu dụng, có kết quả. Thì cái tứ đế và bát chánh đạo là một cái sự thực. Sự thực này để áp dụng thì có hiệu quả. Và nếu không có hiệu quả thì nó không phải là sự thật. Và vì vậy cho nên cái nền đạo đức của Phật giáo nó không có tính cách siêu hình, nó có tính cách thực dụng. Và những cái này không phải là để nói, để giảng dạy, mà để áp dụng trong đời sống hàng ngày. Ví dụ khi mình nói chánh niệm, thì chánh niệm như thế nào? Cụ thể là anh có thở trong chánh niệm không? Nếu anh biết thở trong chánh niệm thì anh có thể làm lắng dịu thân tâm được. Anh có thể tiếp xúc với những màu nhiệm của sự sống được. Nếu anh đã có đi thiền hành không? Nếu có anh đi thiền hành thì anh tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống. Và vì vậy cho nên mình có thể nói rằng là Đạo Phật rất là gần với là cái chủ nghĩa thực dụng của William James